Ba ơi, ba đang làm gì thế ba? Ra đây, ta đang kiểm tra lại những cái mầm gốc chậu lan để chuẩn bị cho một thế hệ mới để năm nay mình có được một chậu lan thật đẹp. Ăn sáng chưa? Chết rồi ạ. Ba ơi, sao hôm bữa con thấy mấy cái thân này dài lắm, sao giờ ngắn thế ba? Cái này thì mình phải làm giống con, mình phải cắt ra để cái thân trưởng thành đấy mình sẽ làm giống để mình có thêm nhiều cái giống của cái dòng cây này. Thế mùa này làm sao để cho mầm gốc vừa ra đẹp mà lại vừa cho ra hoa đẹp nữa ba? Đây cũng là một câu hỏi lớn á, tại vì nó yêu cầu hai yếu tố. Thứ nhất là mầm gốc phát triển đẹp, thứ hai là hoa đẹp. Đây là hai cái yếu tố mà ai chơi lan cũng mong muốn được điều đó. Thì con nhìn này, đây này, con nhìn này, thấy chưa? Đối với chậu lan này thì ba thực hiện trồng từ nhiều khóm. Tuy nhiên với mỗi khóm thì mình phải nắm được cái cấu trúc thế hệ, thì từ đấy mình mới hiểu được vấn đề bản chất, làm sao cho mầm phát triển mạnh, độc lập, sớm không còn phụ thuộc vào mẹ. Và điều thứ hai là làm sao đó để cho cây mẹ không bị mất sức nuôi con. Thì từ đấy mình mới có được một thế hệ hoa đẹp. Vậy thì để nắm được chi tiết cụ thể về nội dung này thì em xin mời các bác cùng xem lại một video mà em đã làm cách đây vài năm rồi, nói về cái vấn đề làm sao để cho mầm gốc sớm ra rễ, từ đó độc lập với thân mẹ, và thân mẹ khi đó sẽ đầy đủ dưỡng chất để cho một mùa hoa thật là đẹp các bác nhé. Mời các bác cùng xem video. Em xin chào tất cả các bác yêu lan trên mọi miền Tổ quốc. Trong video ngày hôm nay thì em xin chia sẻ một cái nội dung khá là thú vị để chúng ta thực hiện chăm sóc cho những cái chậu lan đầu năm được tốt nhất, vừa đảm bảo được mầm gốc phát triển mạnh, bộ rễ ra sớm. Cái thứ hai vẫn đảm bảo được những cái thân gọi là thân mẹ đấy, hay gọi là thân tơ ấy, nó ra hoa và chất lượng hoa được đảm bảo các bác ạ. Video này thì em thực hiện làm dựa trên những cái câu hỏi mà các bác hỏi em là vì sao mùa này cây lên mầm gốc nhưng mà mầm gốc thì phát triển lên đến 20 đến 30 cm rồi mà sao lại rễ lại không ra, thân mẹ càng ngày càng tóp lại. Thì đấy là cái vấn đề chính và cũng như là cái cốt lõi dẫn đến cái vấn đề chúng ta chăm sóc chậu lan không đạt yêu cầu các bác ạ. Không đạt yêu cầu ở hai yếu tố. Thứ nhất là mầm gốc không chịu ra rễ hoặc là ra rễ muộn. Cái vấn đề thứ hai là chất lượng của hoa của chậu lan nó sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều. Do là gì ạ? Do thân mẹ phải thực hiện là cung cấp dưỡng chất để nuôi cái mầm gốc này một thời gian rất là dài, dẫn đến bị suy và không đủ lực để cho được cái chất lượng hoa tốt nhất. Để giải quyết vấn đề này thì trước hết chúng ta cần phải nắm được cái quá trình sinh trưởng của cây đã các bác nhé. Sinh trưởng của cây đó là sau Tết. Sau Tết vào mùa xuân thì những cái thân này gọi là những thân mẹ sẽ sinh ra mầm gốc, đúng không ạ? Sinh ra mầm gốc các bác ạ. Và nuôi cái mầm gốc đấy trong cái giai đoạn đầu. Khi mà nuôi trong giai đoạn đầu thì sẽ phân ra, nếu như mà mầm gốc mà sớm phát triển và ra được hệ thống rễ mới, ra được hệ thống rễ càng sớm thì quá trình độc lập lấy dưỡng chất ấy, nó độc lập, nó phát triển thì nó sẽ không còn phụ thuộc vào mẹ, và mẹ không còn cung cấp dưỡng chất cho con nữa. Và khi không phải cung cấp dưỡng chất nữa thì cái khả năng suy của cái thân mẹ này nó sẽ ít hơn. Và từ đấy khi nó đến mùa hoa như những cái thân này thì chuẩn bị là ra hoa rồi các bác, nó sẽ đảm bảo được cái chất lượng của hoa. Còn nếu như mà mầm gốc không chịu ra rễ, đồng nghĩa vấn đề là thân mẹ là phải tiếp tục cung cấp cái dưỡng chất để nuôi cái mầm gốc. Và khi nuôi cái mầm gốc ở một khoảng thời gian dài, mầm gốc không chịu ra rễ và không chịu độc lập thì rõ ràng là dưỡng chất ở thân mẹ sẽ bị hao mòn, bị suy, và chúng ta sẽ không có được cái lứa hoa đẹp trong cái chậu lan.
Nếu các bác quan sát một chút thì thấy rằng là những cái chậu lan cả dãy này đều là những cái chậu lan mà em mới thực hiện trồng sau Tết đấy các bác ạ. Sau Tết thì em thực hiện trồng bằng cách là gì ạ? Mình tách những cái chậu lớn ra, cho nên là chúng ta quan sát này. Em thực hiện em tách này, hoặc em trồng từ những cái ki, trồng từ những cái ki mà trước đó được ươm ở những cái khay như thế này. Đó, thì trồng và bây giờ thì gì ạ? Mầm gốc nó đã lên như thế này, nó độc lập. Những cái ki năm ngoái thì nó rất là nhỏ, nó chỉ tầm vài cm thôi, nhưng mà bây giờ cái mầm gốc nó lên, các bác thấy không? Nó lên rất là đẹp, măng một và mập. Hệ thống rễ đầy đủ hết. Đây các bác, rễ này, rất là trắng to, cực kỳ dễ thương luôn. Hệ thống rễ như vậy thì cái vấn đề ảnh hưởng dưỡng chất từ mẹ nó sẽ không mẹ không phải nuôi nó trong thời gian dài, và nó độc lập được sớm, lấy được dưỡng chất sớm, và cây nó rất là cứng cáp phát triển, và những cái thân mẹ nó vẫn mập mạp được. Các bác đi theo em một vòng để thấy rằng là cái mật độ mầm gốc những cái chậu lan mới trồng các bác nhé, mới trồng trong năm nay, nhưng mà cái mật độ mầm gốc lên rất là đẹp luôn. Đây. Đó. Em cũng trồng đa phần từ những cái ki ở trong cốc nhỏ, và cũng như là tách những cái chậu lớn các bác. Tách những cái chậu lớn ra. Đây. Thì khi mà tách những cái chậu lớn thì chúng ta nhận thấy một điều để cho các bác thấy này. Đối với những cái chậu mà lớn, khi mình tách ra thì có những cái thân nó thuộc về thế hệ ông bà, nó rất là tong teo nhỏ xíu luôn. Đấy, thì các bác thấy không ạ? Nó tong teo nhỏ xíu, thế hệ ông bà. Nhưng mà đến bây giờ nó ra được cái mầm gốc thì các bác thấy to không ạ? Rễ này. Đó. Chỉ là những cái thân mẹ tong teo. Nếu như để cho cái thân mẹ này mà nuôi mầm gốc này thì chắc cái mầm gốc này nó cũng tong teo và chậm phát triển. Nhưng mà ở đây chúng ta thấy đó, nó ra hệ thống rễ, lá mở và gốc rất là to, đúng không ạ? Đó. Chúng ta thấy đây, em đều là những cái chậu lan mới cả các bác nhé. Còn đây là những cái chậu cũ mà em chưa tách này. Để chúng ta thấy là nó phát triển mạnh không các bác? Những cái lá này. Đó. Đây. Đây, ra tua tủa luôn. Nó mở lá rất là đẹp. Mầm lên nhiều, đảm bảo được cái chất lượng của mầm gốc rất là to và đẹp. Nhưng mà để mà to đẹp được như thế này, lá bản rộng, căng và như thế này thì chúng ta phải quan sát được cái bộ rễ, đúng không ạ? Nó phải có rễ các bác ạ. Rễ nó là cái cốt lõi. Một cái chậu lan nếu như mà muốn được nó chịu đựng được cái khả năng hạn hoặc là thay đổi khí hậu đột ngột, thì đầu tiên nó phải đảm bảo được cái bộ rễ của nó phải đủ mạnh. Bộ rễ là nó sẽ điều hòa, nó lấy được dưỡng chất nhiều hơn, lấy được nước nhiều hơn, nó dự trữ tốt hơn, và nó điều hòa để làm sao được tạo được cái sự ổn định của chậu lan. Chậu lan mới thực hiện tách ra trồng mà nó đã đạt được như vậy. Thì chúng ta thấy rằng là bộ rễ nó quan trọng như thế nào. Để có được điều này thì em sử dụng là một cái dạng phân, đó là siêu lân các bác ạ, siêu lân đỏ. Nội dung này thì em có chia sẻ cách đây vài năm rồi. Nói chung là những cái năm mà em làm lan như thế nào, quá trình mình làm ra làm sao thì em đều chia sẻ rất là kỹ cho các bác. Siêu lân đỏ thì nếu như các bác quan sát những cái video trước đó em chia sẻ thì em sử dụng những cái loại khác nhau, cũng là siêu lân đỏ, nhưng mà năm thì em dùng hộp chai dạng nước, năm thì em dùng dạng gói bột như thế này. Thì nó đều là siêu lân đỏ thôi, nhưng mà cái thành phần của nó thì như nhau, nó khác nhau là cái gì ạ? Nó ở dạng gì thôi. Đó, thì trong cái phần siêu lân đỏ này thì chúng ta thấy này, rễ phát triển cực mạnh này, có nghĩa là nó hỗ trợ được cái phần ra rễ, đúng không ạ? Ra rễ, hỗ trợ rễ ra sớm. Đó. Và cái gói này thì thực sự mà nói các bác là em mua từ năm ngoái các bác ạ. Em dùng từ năm ngoái mà đến bây giờ đang còn đến nửa gói rồi các bác này. Đó. Đây các bác này, hạn sử dụng này, năm 22 này, tháng 1 năm 22, bắt đầu từ tháng 1 năm 22 năm ngoái. Và thời gian sử dụng lên đến năm 2025. Đó, nó là rơi vào 3 năm.
và em mới sử dụng được năm ngoái và năm nay. Đấy, như vậy là mình đã còn sử dụng thoải mái. Cái này thì nó rất là tiết kiệm luôn các bác ạ. Siêu lân đỏ thì các bác mua ở đâu, chỗ nào mà gần nhà, nơi mà bán phân thuốc ấy, chúng ta cứ hỏi siêu lân đỏ có loại nào dùng loại đấy, chứ nó không có phải là quan trọng là nó phải là hãng gì. Tại vì phân thuốc thì em không có bán, chỉ có là mình sử dụng thì mình chia sẻ cho anh em cái cách để cùng chơi làm sao cho nó đơn giản, phát triển được và đúng thời điểm các bác ạ. Thì đây là cái gói siêu lân đỏ các bác nhé. Còn nhiều bác sẽ hỏi rằng là vậy thì cách sử dụng pha như thế nào, thì chúng ta không cùng một cái hãng, cho nên là cái việc mà cung cấp về cái hàm lượng là nó đều sai hết. Ví dụ như chỗ em có loại này, tại vì chỗ em là khu công nông nghiệp đấy các bác, thì em mua loại này. Đấy. Còn bên cạnh đấy cũng có vài loại nữa cơ, và mỗi loại thì có những cái cách sử dụng pha chế nó khác nhau. Thì cái đấy thì chúng ta có cái phần là hướng dẫn, đúng không ạ? Hướng dẫn sử dụng đây rồi. Đấy, chúng ta mua loại nào thì chúng ta đọc cái phần hướng dẫn sử dụng, nó có hàm lượng tỷ lệ. Và chúng ta tốt nhất là pha, đối với lan thì chúng ta pha bằng 1/3 hoặc 1/2 cái hàm lượng như trên bao bì thôi, chứ không có thực hiện pha nhiều các bác nhé. Như vậy thì khi chúng ta mà hỗ trợ được cho cái mầm gốc đúng cái thời điểm ra rễ thì lực phát triển của mầm gốc sẽ cực kỳ mạnh, không ảnh hưởng nhiều đến dưỡng chất của cây mẹ, cho ra chất lượng của bông hoa sẽ tốt hơn, đẹp hơn. Và điều đặc biệt khi mà cây mà có bộ rễ khỏe thì nó sẽ chống chịu được với những cái yếu tố khắc nghiệt của tự nhiên. Mưa nắng thất thường thì nó đều đảm bảo được, bởi vì nó lấy được cái lượng nước và khoáng chất trong cái môi trường tự nhiên và trong cái môi trường nước tưới hàng ngày chúng ta thực hiện chăm sóc ấy, thì nó lấy được rất là tốt. Cây khỏe thì nó sẽ ít bị bệnh các bác ạ. Và chia sẻ với các bác là từ năm ngoái đến năm nay thì em không có sử dụng phân bón lá cũng như là phân tan chậm nữa, mà mình chăm sóc cây theo hướng tự nhiên thôi. Chỉ là ở mỗi cái giai đoạn thì mình có thể mình hỗ trợ cho cây ở một phần nhỏ nào đấy. Ví dụ như ở giai đoạn đầu thì em hỗ trợ siêu lân đỏ, mục đích để cho cây phát triển mạnh bộ rễ, cho nó sớm độc lập. Từ đấy thì nó đảm bảo được cái lực phát triển của mầm và cũng như là cho cái chất lượng bông hoa tốt hơn. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again.
the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running